Phú Lam xin kính chào bà con. Cô bác gần xa. Chúng ta lại gặp nhau trong chuyên mục bình luận kinh tế trên kênh Bình luận viên Phú Lam. Kính thưa quý bà con. Ở Hà Nội với Sài Gòn, giá nhà đất này đã leo cao tới mức nghe thôi cũng muốn buông bỏ cày cuốc, xếp bỏ dép, ngã người nằm võng nghỉ cho đỡ nhức đầu. Nhà mặt tiền trung tâm giờ từ 300 đến 500 triệu đồng một mét vuông. Nghĩa là chỉ cần bước rộng chân hơn một gang tay là coi như mất thêm vài trăm triệu. Nhiều đôi trẻ tính chuyện cưới hỏi năm nay cũng phải ngồi lại tính toán. Vì vàng thì đã nhảy vọt lên 148 triệu đồng một lượng. Còn nhà thì cũng đua nước rút chẳng kém. Giá nhà bây giờ chẳng khác nào con ngựa bất kham. Thấy vàng chạy là nó cũng phi như nước lũ, khiến giấc mơ an cư của người lao động càng lúc càng xa. Nực cười thay, giá nhà ở ta giờ đã ngang ngửa New York, nơi tụ hội giới tài phiệt. Còn mình thì tụ hội giới đầu cơ trường kỳ. Người Mỹ mua nhà bằng lương, bằng thưởng, bằng đầu tư. Còn người Việt thì mua bằng niềm tin và sự nhẫn nại. Như bà con mình thả lưới mong cá, chờ hoài mà cá chẳng vô. Thu nhập bình quân bên Mỹ khoảng 70.000 đô la một năm, tức 1,7 tỷ đồng. Còn mình, cày cuốc quanh năm, đổ mồ hôi như nước sông mùa lũ, cũng chỉ gom được 110 đến 125 triệu đồng. Tính ra, họ đi làm một tháng bằng mình đi làm 2 năm. Giá nhà thì như nhau, nhưng thu nhập thì khác nhau như trời với vực. Bởi vậy, chuyện mua nhà ở Việt Nam giờ được xếp vào nhóm thử thách cấp độ tiết kiệm. Nhiều bạn trẻ đi làm 10 đến 20 năm, ăn uống kham khổ, cắt hết thú vui sống tối giản như ghe chở hàng chỉ còn trơ khung. Ấy vậy mà tiền tiết kiệm vẫn chạy sâu giá nhà như chiếc xuồng ba lá được theo tàu cao tốc. Người thì nản, người thì bỏ cuộc, người thì tự nhủ thôi, không mua nữa, sau này thuê nhà ở với con cháu cũng được. Và bất động sản từ chỗ là mái ấm này đã hóa thành một cuộc chơi tài chính, nơi luật lệ đơn giản, ai có tiền thì thắng, ai chỉ có sức lao động thì ra rìa. Mà năm nay lạm phát thì cứ gọi là đỉnh nóc. Đồng tiền kiếm được đã khó như kéo lưới ngược dòng. Tiết kiệm trong thời buổi này chẳng khác nào tát nước bằng rổ. Khó vô cùng. Mua nhà bằng sức lao động chân chính gần như bất khả thi. Đi làm nhiều năm, dành dụm từng đồng, nhưng khoảng cách giữa tiền tiết kiệm và giá căn hộ ngày càng xa. Như ghe nhỏ muốn vượt sông tiền mùa nước nổi. Nhìn vào thực tế, lớp trẻ dễ rơi vào cảnh chán nản mất niềm tin. Ước mơ an cư lạc nghiệp vốn là nền móng để lập thân, nay thành mục tiêu xa vời, chỉ dành cho số ít may mắn được cha mẹ để lại tài sản. Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng từng trăn trở, giá nhà 70 đến 100 triệu đồng một mét vuông thì ai mua nổi. Nhưng thực tế, con số đó đã bị bỏ xa từ lâu rồi. Thưa bà con, nhiều dự án này đã vượt ngưỡng 100 triệu đồng một mét vuông, mà vẫn có người tranh nhau mua. Điều đó cho thấy bất động sản trung tâm ở Việt Nam đã bị đẩy lên mức giá quá cao so với sức chi trả của đại đa số, biến đất đai thành nồi canh đầu cơ, tích trữ, hơn là chỗ để ở. Tại sao lại có sự bất cập dữ dội như vậy? Phải chăng ta đã bất lực trước giá nhà đất? Trong chương trình hôm nay, xin mời bà con cùng tôi chèo xuồng tìm hiểu. Như đã nói, giá bất động sản ở Hà Nội và Sài Gòn đang leo thang nhanh đến mức so với New York hay Tokyo thì cũng chẳng còn thấy tự ti. Nghe thì uầy, nhưng thực ra ta chỉ giống họ ở một điểm, cái giá. Còn hạ tầng, đời sống đô thị thì vẫn loay hoay. Như con đò chưa kịp đóng xong đã phải ra khơi. Người dân bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua một mét đất. Nhưng chỉ cần một cơn mưa lớn là thấy ngay đẳng cấp quốc tế, đường phố hóa xong xe máy bơi như cá rô. Cư dân thì treo thuyền tìm đường về nhà. Cứ nhìn cơn bão vừa rồi thì rõ, chỉ một đêm, thủ đô gần như tê liệt. Hàng chục tuyến phố chìm trong nước. Giao thông tắc nghẽn, sinh hoạt đảo lộn. Cả thành phố như đang sống thử cảnh miền Tây mùa nước nổi, mà chẳng cần mua vé du lịch. Nghịch lý là giá trị tài sản thì tăng vùn vụt, còn hệ thống thoát nước, quy hoạch đô thị, khả năng chống thiên tai thì mỏng manh như chiếc áo mưa mua ngoài chợ. Nhìn tưởng chắc chắn, nhưng gặp mưa lớn là rách ngay. Điều đó khiến người ta phải hỏi, giá nhà trên trời hiện nay rốt cuộc phản ánh giá trị thật, hay chỉ là sản phẩm của khan hiếm giả tạo đầu cơ thổi giá, và tâm lý có đất là thành thần thánh? Câu trả lời sẽ rõ hơn khi ta nhìn vào dòng tiền. Có doanh nghiệp cày cuốc cả năm, doanh thu ròng chưa chắc bằng lợi nhuận từ một lô đất sang tay vài tháng. Nghe mà đâu như lúa ngoài đồng bị sâu rầy cắn phá, nhưng đó lại là thực trạng diễn ra từng ngày. Giá nhà tăng,
kéo theo giá thuê cũng leo thang như con nước lũ. Không phanh, không kìm. Ở Hà Nội hay Sài Gòn, thuê một căn hộ 1 đến 2 phòng ngủ giờ tốn 10 đến 20 triệu đồng mỗi tháng. Cộng thêm phí quản lý, gửi xe, điện nước. Cuối cùng con số đội lên 14 đến 16 triệu. Chẳng khác nào chiếc ghe nhỏ chở quá tải. Cứ chồng chành muốn lật. Với mức thu nhập phổ biến của giới trẻ đô thị chỉ 18 đến 25 triệu đồng, họ phải dành gần nửa thu nhập để trả tiền thuê chỗ ở, mà vẫn chỉ dừng lại ở mức ở tạm. Không mua nổi chung cư thì chuyển sang thuê trọ. Nhưng phòng trọ 20 m² ở đô thị lớn cũng ngốn 3 đến 5 triệu đồng. Cộng thêm điện nước, xe cộ, internet. Tổng chi phí chẳng dưới 4 đến 6 triệu. Với mức lương 8 đến 12 triệu của phần lớn lao động trẻ, tiền nhà đã chiếm 45 đến 60% thu nhập. Tích lũy gần như bằng không. Nhiều chiếc lu hứng nước mưa mà chưa kịp đầy đã rò rỉ hết. Mọi kế hoạch tiết kiệm đầu tư, phát triển cá nhân trở thành xa xỉ. Chức mưu toàn xã hội bị bào mòn nghiêm trọng. Chỉ trong một thập kỷ, chi phí nhà ở đã tăng gấp 10 lần, từ vài trăm nghìn lên đến hàng triệu, thậm chí cả chục triệu. Thu nhập thì nhỏ giọt như nước rỉ từ mái tranh, còn giá thuê thì phình to như bong bóng cá rô đồng bị thổi căng. Hệ quả là cả một thế hệ trẻ sống trong cảnh đi làm trả tiền trọ, quay cuồng trong nỗi lo cơm áo gạo tiền. Không tích lũy, không dám đầu tư, không dám khởi nghiệp, không dám tiêu dùng. Nền kinh tế vì vậy mất đi động lực từ phía cầu. Và câu chuyện giá nhà không chỉ là kinh tế, mà còn là xã hội. Cái việc mua nhà trở nên bất khả thi. Người trẻ hoãn cưới ngại sinh con vì thiếu ổn định. Không lạ khi tỷ suất sinh của Việt Nam giảm xuống còn 1,95 con mỗi phụ nữ năm 2023. Riêng Hà Nội và Sài Gòn, con số chỉ quanh 1 đến 1,4. Ngang Nhật Bản, Hàn Quốc, những xứ đang đau đầu vì dân số già. Việt Nam cũng không ngoại lệ khi tỷ lệ dân số trên 60 tuổi đã vượt 13%, chính thức bước vào giai đoạn già hóa. Điều đáng lo là ta già trước khi kịp giàu, bởi nguồn lực quốc gia bị chôn vào đất đai thay vì sản xuất. Doanh nghiệp thì như ghe bị buộc đó, sức cạnh tranh ngày càng yếu. Giá thuê mặt bằng, văn phòng tăng chóng mặt, đẩy nhiều cửa hàng vào cảnh chi phí vượt ngưỡng 20% doanh thu, gấp đôi mức an toàn. Trong sản xuất, tiền thuê đất, logistics, kho lạnh đều tăng theo giá bất động sản, làm biên lợi nhuận bị mài mòn như lưỡi dao cuồng. Nghịch lý là giữ đất chờ tăng giá lại lợi hơn mở rộng sản xuất. Trong khi đó, cầu tiêu dùng suy giảm. Doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm 97% tổng số bị bóp nghẹt đầu tiên. Nhiều doanh nghiệp sống dở chết dở, không ít phải rút lui. Tín dụng lẽ ra chảy vào sản xuất lại bị hút vào bất động sản. Tính đến tháng 7 năm 2025, dư nợ tín dụng bất động sản vượt 4,1 triệu tỷ đồng, chiếm gần 24% tổng dư nợ. Nền kinh tế rơi vào vòng luẩn quẩn, vốn đói, chi phí đầu vào tăng, sức mua giảm, doanh nghiệp ngạt thở, tăng trưởng suy yếu, sức cạnh tranh quốc gia bị bào mòn từng ngày. Đất đai trở thành hố đen hút tiền, chẳng tạo ra giá trị thặng dư. Bởi vậy, nhiều chuyên gia cảnh báo nếu không kiểm soát bất động sản, ta sẽ trả giá rất đắt, không chỉ bằng tiền mà bằng cả tương lai. Người điều hành kinh tế có thấy không? Có chứ. Nhưng trớ trêu thay, dù biết rõ rủi ro, ta vẫn phải chấp nhận để giá nhà đất tiếp tục tăng thêm. Lý do nghe đâu, nhưng thật, bất động sản chính là nền tảng tín dụng, là tài sản thế chấp lớn nhất để ngân hàng bơm vốn ra thị trường. Ngay cả Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng từng phải lên tiếng, bao nhiêu người cần nhà nhưng vì giá cao quá mà không mua được. Nhà mà cứ 70 đến 100 triệu đồng một mét vuông thì ai mua nổi? Câu hỏi ấy không chỉ là phê bình, mà còn là sự thừa nhận rằng giá đã vượt xa khả năng chi trả của đại đa số. Nhưng thực tế buộc nhà quản lý chấp nhận kịch bản giá tăng. Vì nếu giá giảm, cả hệ thống tín dụng sẽ lao đao. Ngân hàng dựa vào bất động sản làm tài sản thế chấp. Giá trị càng cao, hạn mức vay càng lớn. Khi giá đất tăng, tài sản thế chấp phình to, ngân hàng dễ giải ngân, vốn chảy mạnh. Ngược lại, nếu giá giảm sâu, tài sản thế chấp sụt, nợ xấu tăng, tín dụng tắc nghẽn. Cơ chế này tạo ra nghịch lý, nền kinh tế phải dựa vào giá đất cao để duy trì dòng vốn, tức nuôi bong bóng tài sản thay vì chảy vào sản xuất, công nghệ, đổi mới. Ngắn hạn, bất động sản tạo hiệu ứng lan tỏa, xây dựng, xi măng, thép, nội thất, vận tải đều hưởng lợi. Nhưng dài hạn,
Sự lệ thuộc này trở thành sợi dây xiết cổ nền kinh tế. Vốn bị hút vào đất, doanh nghiệp thiếu vốn, chi phí đầu vào tăng, năng suất không cải thiện. Người dân bị đẩy xa giấc mơ an cư. Nền kinh tế méo mó, tăng trưởng dựa trên thổi giá tài sản thay vì tạo giá trị thật. Điều đáng sợ là vòng xoáy này cực khó điều chỉnh. Nếu hạ nhiệt giá nhà, tín dụng co lại, đầu tư suy giảm, tăng trưởng đi xuống. Nếu để giá tiếp tục tăng, nền kinh tế rơi vào bong bóng, phình to trên giấy, rỗng ruột bên trong. Bài học Nhật Bản thập niên 1990 vẫn còn nguyên, bong bóng bất động sản có thể kéo cả nền kinh tế vào thập kỷ mất mát. Nói ngắn gọn, bất động sản ở Việt Nam hiện vừa là động cơ tín dụng, vừa là sợi dây trói tăng trưởng. Nó tạo hưng phấn nhất thời, nhưng để lại hệ lụy dài hạn. Đầu tư đất đai này dễ lời đến mức chẳng cần lao động nhiều cũng sinh lợi. Người ta gọi vui ngồi mát ăn bát vàng. Nhưng đằng sau câu nói ấy là thực trạng nghiêm trọng, không ai còn muốn lao vào sản xuất với muôn vàn rủi ro. Nền kinh tế bị hút vào vòng xoáy đầu cơ. Tiền chảy vào đất thay vì sản xuất. Tăng trưởng thực bị đẩy lùi. Bong bóng tài sản phình to. Và điều đáng lo nhất không nằm ở chuyện đầu cơ, mà ở câu hỏi rất đời thường, đất đai. Nhà cửa tăng giá vùng vụt như vậy. Cuối cùng thì ai mới có thể mua để mà an cư? Câu hỏi ấy, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam đã từng đặt ra thẳng thắn trong phiên họp Ban Chỉ đạo Trung ương ngày 22 tháng 5 năm 2025. Câu hỏi ai mua nổi nhà giờ chẳng cần trả lời nữa, vì hiện thực đã phủ phàng như cơn mưa dầm làm úng cả ruộng lúa. Nỗi lo an cư lạc nghiệp của hàng triệu người dân ngày càng giống một con sông sâu. Bờ bên kia là giấc mơ, còn bờ bên này là thực tại nghèo khó. Mà chiếc xuồng thu nhập thì nhỏ bé, chèo hoài không tới. Theo Tổng cục Thống kê 6 tháng đầu năm 2025, thu nhập bình quân của người lao động Việt Nam chỉ 8,3 triệu đồng mỗi tháng, tức khoảng 330 đến 350 đô la Mỹ. Con số này có tăng hơn 10% so với năm trước, nhưng so với láng giềng thì vẫn như con cá rô so với cá lóc. Người Thái thu nhập 612 đô la, Malaysia hơn 1.095, còn Hàn Quốc tận 2.916 đô la, gấp gần 10 lần ta. Trong khi thu nhập tăng nhỏ giọt như nước rỉ từ mái tranh, thì giá nhà lại phình to như con ngựa bất kham, càng ghim càng lâu. Một căn hộ tầm trung ở Hà Nội hay Sài Gòn giờ 70 đến 80 triệu đồng một mét vuông. Nghĩa là căn 50 mét vuông cũng đã 3,5 đến 4 tỷ đồng. Với mức thu nhập hiện nay, một lao động bình thường phải làm hơn 23 năm. Không ăn, không mặc, không tiêu gì, mới may ra mua nổi. Chỉ số giá nhà trên thu nhập của Việt Nam đang ở mức 23,7 lần, cao gấp rưỡi mức trung bình toàn cầu. Nói không ngoa, giấc mơ sở hữu nhà này đã thành món hàng xa xỉ. Trong 4 tháng đầu năm 2025, cả nước chỉ khởi công hoặc hoàn thành 33.000 căn nhà xã hội, con số nhỏ bé như giọt nước giữa mùa khô. Trong khi đó, riêng Hà Nội 9 tháng đã có hơn 30.300 căn thấp tầng đủ điều kiện mở bán, nhưng đa phần thuộc phân khúc trung và cao cấp. Hơn 60% nguồn cung là nhà hạng sang, còn nhà vừa túi tiền thì hiếm như cá linh đầu mùa. Dòng vốn tiếp tục đổ vào bất động sản như thác lũ, càng đẩy giá nhà xa khỏi tầm tay người dân. Đến ngày 31 tháng 7 năm 2025, dư nợ tín dụng bất động sản đã vượt 4,1 triệu tỷ đồng, chiếm gần 24% tổng dư nợ ngân hàng. Không chỉ tín dụng, mà trái phiếu, cổ phiếu, vốn ngoại, tiền nhàn rỗi trong dân cũng chảy vào đất, tạo vòng lặp nguy hiểm, vốn nhiều thì giá tăng lại hút thêm vốn, bỏ mặc nhu cầu ở thực. Khi giá nhà vượt xa thu nhập, giấc mơ an cư bị cuốn trôi, còn nền kinh tế thì đối mặt hệ quả nặng nề. Vòng xoáy đầu cơ âm thầm ăn mòn sức sản xuất, bóp nghẹt tiêu dùng, đẩy xã hội vào trạng thái bất ổn tiềm ẩn. Đây không còn là chuyện riêng của bất động sản, mà là thách thức sống còn của cả nền kinh tế. Ngay cả khi hai vợ chồng cùng đi làm, cày cuốc từ sáng tới tối, nhịn ăn nhịn mặc, thì một năm cũng chỉ tích góp được khoảng 200 triệu đồng. Đặt cạnh giá nhà 3,5 đến 4 tỷ, thì chẳng khác nào mang rầu tre ra đấu với xe tăng. Muốn mua, phải trả trước 30%, tức 1 đến 1,2 tỷ đồng. Với người giàu, đó chỉ là vài cú nhấp chuột chuyển khoản. Nhưng với người lao động, đó là bức tường bê tông cao ngất, không thấy đỉnh. Mà đó mới chỉ là tiền đặt cọc. Phần còn lại phải trả góp 15 đến 20 năm, mỗi tháng 20 đến tháng 30 triệu đồng. Chỉ riêng trả nợ đã vượt thu nhập. Vậy còn lấy gì để sống, để nuôi con, để lo tương lai?
Cúi xuống là cơm áo gạo tiền, ngẩng lên là khoản nợ xiết cổ. Nhiều người đành bỏ giấc mơ mua nhà, chuyển sang thuê. Nhưng thuê cũng chẳng dễ. Giá trọ ở Sài Gòn tăng gần gấp đôi trong 5 năm. Năm 2020 còn 3 triệu, nay ngày 6 tháng 8 triệu. Thuê căn hộ thì càng phi xa, đủ sức thổi bay kế hoạch tiết kiệm của gia đình trẻ. Hàng nghìn công nhân phải rời đô thị, quay về quê vì không chịu nổi chi phí. Trong khi đó, nhà ở xã hội vốn được coi là phao cứu sinh lại như chiếc xuồng không chèo, chạy bằng niềm tin. 4 tháng đầu năm 2025, cả nước chỉ có hơn 33.000 căn, chẳng khác nào muối bỏ bể. Ngược lại, nhà cao cấp mọc lên như nấm sau mưa, sáng đèn lung linh nhưng nhiều căn bỏ trống mua để đó như hàng hóa đầu cơ. Kết quả, khoảng cách giàu nghèo bị kéo giãn như sông mùa lũ. An cư vốn là quyền tối thiểu, nay thành đặc quyền xa xỉ của số ít. Người lao động phổ thông thì sống cảnh thuê mướn, ở nhờ ngay trên quê hương mình. Nhìn bên ngoài, bất động sản đóng góp 10 đến 12% GDP, tạo việc làm cho hàng triệu lao động. Nhưng phía sau ánh hào quang là những vết nứt nguy hiểm. Khi nền kinh tế dồn quá nhiều vốn vào đất, chẳng khác nào xây nhà chỉ lo phần mái, bỏ quên móng. Chỉ cần một cơn gió mạnh, cả căn nhà có thể sập. Nếu lãi suất tăng hoặc thị trường chững lại, dòng tiền tắc nghẽn, bong bóng xẹp xuống, hệ thống tài chính sẽ trả giá. Bài học từ các cuộc khủng hoảng tài chính thế giới vẫn còn đó, nhưng dường như ta vẫn tự tin ở mình sẽ khác. Đáng tiếc, quy luật kinh tế thì không có ngoại lệ. Không chỉ bóp méo cấu trúc kinh tế, cơn bão giá nhà còn len lỏi vào từng tế bào xã hội. Người trẻ ngại cưới vì chưa mua nổi nhà. Không cưới thì lấy đâu ra con. Năm 2024, tỷ suất sinh Việt Nam chỉ còn 1,91 con mỗi phụ nữ, thấp nhất lịch sử. Hà Nội và Sài Gòn còn thê thảm hơn, chỉ 1,39 đến 1,43. Nghĩa là ta đang đi đúng con đường Nhật Bản, Hàn Quốc, già hóa trước khi kịp giàu. Căn nguyên thì nhiều, nhưng rõ nhất là giá nhà đã bỏ xa thu nhập. Một xã hội mà dân phải dành cả đời chỉ để trả tiền chỗ ở, thì đó không phải xã hội phát triển, mà là xã hội chậm tiến, bị tài sản hóa bởi bất động sản. Giấc mơ an cư thay vì là nền tảng hạnh phúc, nay thành vết nứt lớn trong niềm tin xã hội. Muốn thoát khỏi vòng xoáy giá nhà, Việt Nam buộc phải thay đổi tư duy phát triển. Không thể mãi chạy theo bong bóng tài sản và ảo giác giàu sang trên giấy. Chúng ta cần một chiến lược mới, nơi dòng vốn chảy vào của cải thật, năng suất thật, giá trị thật. Đất nước không thể giàu lên chỉ bằng mua đi bán lại đất rồi sáng dậy thấy giá tăng. Trong 2 năm 2024 đến 2025, chính phủ đã bắt đầu cho thấy sự chuyển hướng. Điểm sáng đầu tiên là chương trình phát triển nhà ở xã hội, đứa con từng bị bỏ quên giữa chợ bất động sản xa xỉ. Mục tiêu rõ ràng, đến năm 2030, Việt Nam phải có ít nhất 1 triệu căn hộ cho công nhân và người thu nhập thấp. Luật đất đai sửa đổi có hiệu lực từ năm 2024 đã mở đường cho mục tiêu an cư bằng việc dành quỹ đất bắt buộc cho nhà ở xã hội. Kèm thêm ưu đãi tín dụng, thuế cho chủ đầu tư chịu nhảy xuống ruộng đồng phân khúc này. Thực tế, chỉ trong 4 tháng đầu năm 2025, cả nước đã hoàn thành hơn 33.000 căn nhà ở xã hội. So với trước, đó là bước tiến. Nhưng so với nhu cầu thực tế thì vẫn nhỏ bé như muối bỏ sông. Nếu tiến độ cứ chậm rì rì như ghe chống ngược dòng, thì phải vài chục năm nữa ta mới chạm tới mục tiêu an cư tối thiểu. Bài toán không chỉ là xây thêm bao nhiêu căn, mà quan trọng hơn là làm sao cho nhanh, cho đúng, cho trúng đối tượng. Thủ tục pháp lý hiện nay vẫn là khúc gỗ trắng ngang dòng, khiến nhiều doanh nghiệp ngán ngẩm. Xin xét duyệt, giải phóng mặt bằng, thẩm định dự án, kéo dài lê thê như mùa nước nổi chưa biết khi nào rút. Chỉ khi nào quy trình được tinh gọn, cơ chế minh bạch, chính sách giám sát chặt chẽ để nhà ở xã hội không biến tướng thành nhà thương mại đội lốt, thì chương trình này mới thực sự đi vào đời sống của hàng triệu lao động. Một hướng đi khôn ngoan khác là đẩy mạnh hợp tác công và tư, để nhà nước và tư nhân cùng chèo ghe, chia sức, chia vốn. Có như vậy mới dựng nên những khu dân cư tử tế cho người thu nhập trung bình, nơi không chỉ có mái nhà che nắng mưa, mà còn có trường học, bệnh viện, chợ búa, công viên để người dân được sống chứ không chỉ tồn tại. Ở góc độ dòng vốn, ngân hàng nhà nước đã siết tín dụng với dự án cao cấp, hạn chế cho vay đầu cơ đất.
đồng thời ưu tiên lãi suất thấp cho người mua nhà xã hội. Đây là tín hiệu tích cực, nhưng bong bóng bất động sản vẫn chưa xì hơi. Dư nợ toàn thị trường còn mắc kẹt hơn 4,1 triệu tỷ đồng trong lĩnh vực này, tương đương gần 1/4 tổng tín dụng tính đến tháng 7 năm 2025. Khi quá nhiều vốn nằm im trong đất thay vì chảy vào sản xuất, nền kinh tế chẳng khác nào ruộng bị rút hết nước, cây lúa héo dần. Chính phủ đã nhận ra, muốn tăng trưởng thật thì phải khơi dậy động lực sản xuất, công nghệ đổi mới. Các chính sách giảm thuế cho doanh nghiệp sản xuất, hỗ trợ vốn ưu đãi cho công nghiệp, khuyến khích đầu tư chế biến, chế tạo đã bắt đầu triển khai. Nhưng nếu chỉ khuyến khích thì chưa đủ. Phải mạnh tay đánh thuế đất bỏ hoang. Dự án trùm mờ nhiều năm không triển khai và áp thuế cao với người ôm nhiều bất động sản nhưng để không. Tài nguyên quốc gia không thể là máu đông trong tay một nhóm đầu cơ. Trong song đó, phải nâng thu nhập thực cho người dân qua cải cách tiền lương an sinh. Bởi giá nhà có giảm chút ít mà thu nhập không tăng, thì giấc mơ an cư vẫn chỉ là chuyện cổ tích kể bên bếp lửa. Chính phủ đã tăng lương tối thiểu, mở rộng hỗ trợ giáo dục, y tế. Nhưng quan trọng hơn là kiểm soát lạm phát, để chi phí sinh hoạt không leo nhanh hơn thu nhập. Nếu giá cả cứ phình như bong bóng, còn lương tăng nhỏ giọt, thì mọi nỗ lực cải thiện đời sống sẽ bị cuốn trôi như bè chuối gặp lũ. Cuối cùng, Việt Nam cần mở rộng mô hình đô thị đa trung tâm. Không thể mãi dồn hết vào Hà Nội, Sài Gòn để hai thành phố này phình to. Đất chật người đông, giao thông tắc nghẽn, giá nhà đội trần. Phải đầu tư nghiêm túc vào các đô thị vệ tinh như Bắc Ninh, Thái Nguyên, Hải Phòng, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, để người lao động có lựa chọn sống nơi hạ tầng tốt, giá hợp lý, chất lượng ổn định. Nếu không hành động quyết liệt, Việt Nam sẽ rơi vào vòng xoáy nguy hiểm, giá nhà cao khiến người trẻ ngại lập gia đình, tỷ lệ sinh giảm, dân số già hóa, lực lượng lao động suy yếu, doanh nghiệp mất động lực sản xuất vì chi phí mặt bằng đắt đỏ, còn nền kinh tế thì mắc kẹt trong cái bẫy già trước khi giàu. Muốn thay đổi cục diện, phải trả lại giá trị thật cho nền kinh tế, đặt dấu chấm hết cho thời đại kiếm tiền bằng đất. Đã đến lúc dòng vốn phải quay về phục vụ sản xuất, đổi mới và con người, thay vì chảy mãi vào gạch, cát và những sổ đỏ ngủ quên trong két sắt. Nhiều năm qua, nhà điều hành không phải không hành động, hàng loạt chính sách đã tung ra để hạ nhiệt thị trường, cứu lấy giấc mơ an cư. Nào là gói hỗ trợ thu nhập, điều chỉnh thuế phí, ưu đãi lãi suất cho người mua nhà lần đầu. Nào là kế hoạch xây dựng nhà xã hội, ký túc xá công nhân, căn hộ vừa túi tiền. Trên giấy, đó là chiến lược nhân văn, giúp người lao động có chỗ ở ổn định, khôi phục niềm tin xã hội, kéo giá nhà về hợp lý. Nhưng thực tế lại không hồng như báo cáo. Nghị quyết nhiều, kế hoạch nhiều, nhưng kết quả vẫn mờ nhạt. Nguồn cung nhà xã hội vẫn nhỏ giọt, chẳng thấm vào đâu so với nhu cầu khổng lồ. Dự án phê duyệt thì nằm trên giấy vì thủ tục rườm rà như mê cung. Giải phóng mặt bằng ì ạch, doanh nghiệp ngán ngẩm. Ưu đãi thuế, tín dụng cho nhà bình dân mới chỉ dừng ở mức thí điểm. Hiệu quả chưa đủ mạnh, trong khi thị trường leo dốc từng ngày. Giá nhà không giảm, thậm chí nhiều nơi còn tăng nhanh hơn nhờ đầu cơ, gom đất. Nhà xã hội khan hiếm bao nhiêu thì biệt thự nghỉ dưỡng, căn hộ cao cấp, đất nền lại nở rộ bấy nhiêu. Thị trường lệch hẳn khỏi nhu cầu thực tế. Người cần nhà thì không mua nổi, người có tiền dư thì mua thêm để đó, như trữ vàng trong chum. Chính sự bất cân đối này khiến thị trường méo mó. Lòng tin, người dân bị bào mòn. Còn mục tiêu xây dựng một thị trường bất động sản lành mạnh thì vẫn xa vời. Đây không còn là chuyện riêng của chuyên gia kinh tế, mà là chuyện của từng gia đình, từng người lao động, và cả tương lai đất nước. Cảm ơn bà con đã đồng hành cùng Phú Lam đến cuối chương trình. Nếu thấy hữu ích, xin để lại bình luận, bấm like và chia sẻ để nhiều người cùng biết. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong kỳ sau.